Hoa đẹp hoa thơm, hoa lại tà, tình nặng tình sâu tình vẫn tan. Rượu đắng rượu cay rượu vẫn hết, người hứa người thề người vẫn quên. Trăng lên trăng tròn trăng lại khuyết, tiết rơi tiết phủ tiết lại tan. Hoa nở hoa thơm hoa lại tà, người giàu người nghèo rồi cũng hết. Đời dạy ta muôn ngàn cách nắm giữ, đạo dạy người chỉ một chữ buông. Nhẹ thời nổi nặng thời chìm quy lực, khẩn cầu cho lắm chỉ thêm nhọc nhằn. Giàu thì bị buộc trói bởi bạc tiền, đẹp thì tạo lắm lị phiền cho thân. Thế gian thì trọng sắc quý tiền, người tu quý những thiện hiền trong tâm. Chỉ vì một niệm hơn thua mà đem tâm trí chạy đùa với đời. Giỏi đến giỏi đi thì giỏi nhạt nhò, giỏi vàng sum họp thì giỏi chia xa thôi. Giỏi ăn giỏi nói rồi giỏi thở, giỏi hưởng thụ mau để giỏi già. Muốn thành công thì phải qua nhiều thất bại, trên đường đời thì có dài mới có khôn. Đem đau thương để tôi luyện tâm hồn, một lần ngã để bao lần vững bước. Ai chiến thắng mà không hề chiến bại, ai nên khôn mà chẳng dại đôi lần. Không phải hạnh phúc không phải ở chỗ chúng ta có nhiều thứ, tại có nhiều thứ chưa chắc gì hạnh phúc. Người ta nói bạn có tiền bạn có thể mua được căn nhà, nhưng không thể nào bạn mua được hạnh. Bạn có tiền bạn có thể mua được chiếc giường đẹp im, nhưng mà không mua được giấc. Bạn có tiền bạn có thể mua thuốc, nhưng bạn không thể mua được sức khỏe. Dù con đếm được cát sông, nhưng không đếm được tấm lòng mẹ yêu. Dù con đo được sớm chiều, nhưng không đo được tình yêu mẹ hiền. Dù con đi hết trăm miền, nhưng tình của mẹ vẫn liền núi non. Ôi tình mẹ tợ trăng sao, như hoa hồng thắm một màu thủy chung. Tình của mẹ lớn khôn cùng, bao dung vạn loại dung thông đất trời. Ôi tình mẹ đẹp tuyệt vời, làm con hiếu thảo trọn đời khắc ghi. Nhịn đời hạnh phúc tấm thân yên, nhịn sự hơn thua khỏi lị phiền. Nhịn kẻ hung hăng lòng độ lượng, nhịn lòng hiếu thắng cõi thần tiên. Nhịn cha nhịn mẹ người con hiếu, nhịn anh nhịn chị anh chị hòa. Nhịn vợ nhịn chồng nhà hạnh phúc, nhịn xóm láng giềng nghĩa thâm giao. Quá thân thuộc sẽ thành nhàm nhàm chán, quá yêu thương sẽ có lúc đau buồn, quá quan tâm sẽ thành bó buộc, và quá sâu đậm sẽ có lúc nhạt nhòa. Con người sống giữa trần gian, buồn vui, sướng khổ, gian nan đủ điều. Hỏi đời sống được bao nhiêu, mà sao ta phải chịu nhiều đắng cay. Thí dụ như kiếp xưa do lỡ phụ người, kiếp này mới gặp phải người phụ ta chứ. Xin đừng thảm khóc kêu la, nhân nào quả nấy thật là chẳng sai. Vỗ tay. Đó nè. Như vậy thì sao? Cứ cười tươi thôi. Cái người mà họ tin sâu nhân quả thì họ thấy bình thường, không có gì mà phải buồn, phải trách, phải móc, phải giận, phải hờn, phải ganh tị, phải bực tức, không có. Còn mình chưa tin sâu nhân quả, cho nên mình còn hờn, còn trách, còn móc, còn giận, còn hờn, trách dữ lắm. Mình là cái bệnh trách đổ thừa, hậu khổ một chút cái đổ thừa. Mình là thuộc dạng dòng họ Đổ, còn sống lại một người là mình á, hay đổ thừa hay trách móc. Cho nên người ta mới khuyên là đừng trách mẹ, đừng trách cha, đừng trách người ta thay lòng đổi dạ, đừng trách cuộc đời không đủ bao la, đừng trách gió mùa xa, đừng trách cây lá nơi này sao rớt vội, đừng trách người
một lần lầm lỗi, hãy tự trách mình không đủ thứ tha.